Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi điện thoại mèo rất là xinh xắn như thế này đây, và cũng rất là dễ móc luôn ha. Mình hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái chiếc túi điện thoại mèo này hết nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi và một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc túi mèo dễ thương này nha. Với cái mẫu túi điện thoại này thì mình sẽ sử dụng sợi dệt của Gapyan nha. Cỡ sợi là khoảng 2 mm đó các bạn, và màu chính của mình sẽ là màu be này nha. Màu be này nó hơi đậm hơn màu be sữa một xíu nha các bạn. Và những cái màu phối như là màu hồng nè, màu trắng, màu nâu, một ít màu đen. Còn kim móc thì mình sẽ sử dụng kim móc là 2.5 mm. Bạn nào có tay móc mà nhỏ hơn mình á thì các bạn cứ việc là móc 3 mm nha. Chuẩn bị cho mình thêm một cái hạt nút gài nè, hạt nút handmade, với lại khoan tròn này chúng ta làm cái phần quai nha, là càng cua nè, chúng ta móc cái quai đeo chéo á, cái cắt len, kim khâu len. Còn ở phần mắt á, bạn nào mà có mắt dán rồi á thì chúng ta sẽ dán luôn cũng được nữa. Còn nếu mà không á, thì các bạn sẽ sử dụng cái vải nỉ này như mình, và mình sẽ tạo thêm cái chấm màu trắng nữa ha, chấm màu trắng của phần vải nỉ nữa, cho cái bé mèo mình nó sinh động hơn nha. Và toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn thời gian qua các bạn đã ủng hộ nguyên liệu phụ kiện đang móc của mình, để mình có thêm thu nhập và duy trì kênh móc len này nha. Bạn nào mà có tay móc nhỏ hơn mình thì cứ móc size kim là 3 mm nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc lên 21 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 và 21. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ 20. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn luôn ha. Tới cái chân kế cuối là chúng ta sẽ có 19 mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ móc tới cái chân móc kế cuối nha. Mình đã móc tới mũi móc đơn thứ 19 rồi. Bây giờ tới cái chân cuối cùng này nè, các bạn sẽ móc vào đây 3 mũi móc đơn cùng một chân nha. Xoay qua đây các bạn sẽ móc cho mình 18 mũi móc đơn, trừ cái chân cuối cùng ra. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn sẽ móc tới mũi móc đơn thứ 18. Mình đã móc tới mũi móc đơn thứ 18 rồi. Còn cái chân móc cuối cùng này nè, các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào một nửa nhánh ở cái chân móc đầu tiên á. Nè, một nửa nhánh ở chân móc đầu tiên này nè. Và các bạn sẽ móc một mũi trượt như thế này ha. Rồi móc lên một mũi móc xích. Các bạn lại đâm kim vào nguyên cả chân móc để móc hàng móc thứ hai nha. Rồi các bạn sẽ móc vào chân móc này 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chúng ta có thể là đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên này. Rồi một lát nữa khi mà tới cuối hàng thì các bạn cứ việc là kết hàng cái kiểu như vậy ha. Chúng ta sẽ đâm kim vào một nửa nhánh của cái chân móc đầu tiên, tạo một mũi trượt, sau đó là móc lên một mũi móc xích và móc một mũi móc đơn cho cái chân móc nguyên cả chân móc đầu tiên đó luôn. 18 chân tiếp theo các bạn sẽ móc là 18 mũi móc đơn nha. 3, 4, 5 và các bạn sẽ móc tới cái chân móc thứ 18. Mình đã móc xong 18 mũi móc đơn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào 3 cái chân móc này. Mỗi chân là 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. 1, 2, 3.
18 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc 18 mũi móc đơn. 2, 3, 4, 5 và các bạn sẽ móc tới mũi móc đơn thứ 18. Mình đã móc xong mũi móc đơn thứ 18 rồi, còn hai chân móc cuối cùng này chúng ta sẽ móc vào đây, mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Và bây giờ các bạn sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra. Như khi nãy mình nói đó, chúng ta sẽ đâm kim vào một nửa nhánh ở chân móc đầu tiên và tạo một mũi dời, và các bạn kéo rút nó lên như thế, xong rồi móc lên một mũi móc xích ha, và các bạn sẽ móc vào cái chân móc nè, ở đây là một cái nhánh, ở đây là một cái nhánh, chúng ta sẽ đâm kim từ nhánh ở phía bên ngoài vào phía bên trong này, và chúng ta sẽ tạo một mũi móc đơn nha. Ở cái hàng móc này thì các bạn sẽ móc không có cần tăng mũi gì hết nữa, chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn cho tới cuối hàng luôn ha, và chúng ta sẽ có là 48 mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ móc vòng qua tới cuối hàng là ở cái điểm này nha. Mình đã kết thúc hàng móc thứ ba rồi. Bây giờ để cho cái phần thân túi này nè nó có hiện mặt trái với mặt phải á, thì mình sẽ móc như sau. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này và trượt mũi, kéo vuốt thẳng nó lên ha, để cái mũi kết hàng của chúng ta nó được nó không có bị gồ lên đó các bạn. Rồi móc lên một mũi móc xích, xoay ngược đầu móc này lại. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim, mỗi hàng thì nó sẽ có 48 mũi móc đơn á, các bạn sẽ lật qua lật lại để móc 48 mũi móc đơn cho tới cái độ cao mà chúng ta mong muốn nha. Tức là một hàng chúng ta sẽ móc mặt trái, một hàng là chúng ta sẽ móc mặt phải á các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào chân móc nè, một mũi móc xích ở chỗ cái điểm này ha, chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên này nè, móc một mũi móc đơn, mũi thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, 8, 9, 10, rồi các bạn móc tới cuối hàng. Mình đã móc tới cái chân móc thứ 47 rồi nè các bạn, ở cái chân thứ 48 là đây ha, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ quay lại và móc cái hàng móc mặt phải. Chúng ta cũng sẽ, đây là cái chân móc đầu tiên nè, đây là cái chân móc mà chúng ta trượt mũi ha, chân móc đầu tiên của chúng ta là ở đây, thì các bạn cũng sẽ móc cho mình là 48 mũi móc đơn. Chúng ta cứ xoay mặt trái và xoay mặt phải lại như thế để mà chúng ta móc những cái hàng móc mũi móc đơn ha, và chúng ta sẽ móc lên tới cái độ cao mà các bạn mong muốn. Một lát nữa khoảng bao nhiêu hàng thì mình sẽ báo cho các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc tới cuối hàng móc này luôn, cuối hàng móc 1, 2, 3, 4, 5, đang ở hàng móc thứ 5 và lên tới cái độ cao mà chúng ta mong muốn ha. Còn bạn nào mà thấy nó phức tạp quá thì cứ móc vòng đi, giống như nãy giờ ở từ hàng móc thứ nhất tới hàng móc thứ ba đó, thì chúng ta sẽ cùng một cái hàng mặt phải không à, chúng ta cứ móc thẳng lên phía trên luôn ha. Mình đã móc tới hàng móc thứ 40 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ làm thêm một hàng nữa ha, hàng móc thứ 41 nha. Hàng này thì chúng ta sẽ tạo những cái mũi dời thôi. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ móc những cái mũi dời. Và các bạn móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cắt sợi nha. Rồi các bạn sẽ xỏ cái sợi này qua kim khâu. Chúng ta sẽ xỏ qua bên này.
Rồi các bạn sẽ trở ngược lại, xỏ qua ở chính giữa cái chân móc cuối cùng á. Rồi, vậy là chúng ta đã kết nối xong rồi ha. Các bạn sẽ giấu cái sợi thừa này. Mẹ đi đi. Mẹ làm sao vậy? Sao? Rồi cắt sợi nha. Dạ. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần tai mèo nha. Thôi bây giờ mình sẽ làm trước cái phần mắt dán đi. Mắt dán thì chúng ta sẽ cắt một cái vòng tròn nha các bạn. Cắt con gấu nha. Vòng tròn này mình sẽ làm cũng nhỏ nhỏ thôi. Vòng tròn này khoảng 14 mm nha. Nếu mà bạn nào không có sử dụng cái vải nỉ này nè thì chúng ta sẽ thay thành cái mắt dán là 14 mm. Các bạn cắt trước một cái, sau đó là ốm cái vòng tròn á vô trên cái vải nỉ màu đen để chúng ta sẽ cắt thêm một cái thứ hai nữa nha. Rồi cái này tỉa lại phía bên này nè. Rồi một lát nữa các bạn sẽ cắt thêm một cái tròng trắng như thế này nè, cắt một ít gì nè, rồi cũng làm cho nó tròn tròn ha. Rồi các bạn sẽ dán vô đây, các bạn sẽ cắt cho mình hai cái mảnh tương tự như thế này ha. Màu đen á, khó nhìn đó các bạn, thì các bạn sẽ ốm vào đây nè, cắt thêm một tròng nữa và làm cho mình nha, là làm cho mình hai mắt. Còn bạn nào mà không có cắt cái này thì cứ làm 14 mm là được đó. Rồi nè các bạn, mình đã làm xong hai cái phần vải nỉ nè. Bạn nào mà không có gành cắt như thế này thì cứ dán cái phần mắt dán là được ha. Rồi một lát nữa mình sẽ chấm cái phần keo nến á, là mình sẽ dán cố định luôn. Mình sẽ dán ở cái hàng này. Đây các bạn, hàng đầu tiên nè, này hàng mũi móc đơn nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Như vậy là chúng ta sẽ dán ở hàng thứ 14, 14, 15, 16 ha. 14, 15, 16 ở chỗ ba hàng này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ dán cố định nó ở chỗ đó hàng này ha. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần lỗ mũi ha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Móc lên 4 mũi móc xích. Móc vào cái chân móc xích thứ ba. Một mũi móc đơn. Chân kế bên. Một mũi nửa kép. Chân cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi móc kép nha. Một mũi móc đơn nha. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ cắt sợi nha. Lát nữa các bạn sẽ giấu cái cọng sợi này nè vào phía bên trong, và chúng ta sẽ định hình lại cái này ha, cho nó nhọn nhọn ra nè. Khi mà giấu xong rồi thì nó sẽ được như thế này. Các bạn sẽ dán cái phần này nè vô ở ngay chính giữa cái đường biên này nha, này chỗ cái phần màu đen này các bạn. Rồi
Rồi các bạn sẽ dán nó cố định vô trong đây luôn nha. Mình đã cắt ra một cái cọng len màu đen này nè các bạn. Bây giờ mình tách nó ra, mình sử dụng khoảng 2 sợi thôi nha. 2 sợi thôi. Rồi các bạn sẽ xỏ qua kim khâu. Rồi, giờ chúng ta sẽ nối cái cọng len màu đen này vô ở phía bên trong nha. Rồi, thắt lại cái chỗ này. Rồi chúng ta sẽ để nó vô chính giữa nè. Rồi cố định lại rồi ha. Rồi các bạn sẽ để nó ở phía dưới này nè. Giờ chúng ta sẽ ốm lên phía trên này. Vậy ra các bạn sẽ đâm kim ở ngay cái vị trí này đi. Sau đó là đưa nó xuống ở vị trí dưới này. Rồi cho nó nằm ngay cái vị trí này nè. Rồi cho nó lên vị trí này. Ngay ngay chỗ điểm này ha. Ngay chỗ điểm này thì giờ chúng ta sẽ di chuyển qua bên cái mũi để tạo cái miệng luôn nha. Rồi cái này nó đều rồi đó. Tạo cái miệng thì chúng ta sẽ để này qua đây một xíu. Rồi cho nó lên phía trên này đây các bạn nè, nó đỡ được một xíu ha. Rồi cho nó qua đây và cho nó qua phía bên này luôn. Rồi một lát nữa các bạn sẽ định hình lại cái chỗ này ha. Đó, chúng ta sẽ tạo cái phần miệng mèo cười cười như vậy nè. Lát nữa chúng ta sẽ làm cố định lại bằng keo, hoặc là các bạn lấy kim chỉ may các bạn sẽ nẹp nó vô cái chỗ này nè để cho nó cố định lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm tới cái phần gâu này. Gâu bên đây thì các bạn sẽ làm bằng hàng luôn, bằng hàng với lại cái phần gâu hồi nãy. Cái này nó hơi hút hàng nè các bạn. Các bạn sẽ khâu cái phần gâu này giống như phía bên kia nha. Nè, khâu nó ra tới chỗ điểm này thôi nè, điểm này thôi rồi các bạn sẽ đưa nó xuống phía dưới này. Rồi các bạn sẽ chừa cho mình một cái đoạn len nha, len màu nâu, tạo những cái vằn ở trên mặt bé mèo nha. 1 2 3 4. Rồi chúng ta sẽ cắt ở phía dưới này nè. Thì ở phía trên này các bạn sẽ làm cho mình hai cái 4, 2 cái 4 và một cái 6 nha. 2 cái 4 và một cái 6.
1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ để cho nó chính giữa, lát nữa chúng ta sẽ khâu nó vô á các bạn, và thêm một cái 4 nữa. 1 2 3 4, hai cái 4 và một cái 6 nha. Rồi lát nữa các bạn sẽ khâu nó vô ở phía chính giữa này. Lát nữa mình sẽ nói cái điểm cố định luôn để cho các bạn làm cho nó nãy ha. Rồi thêm hai cái bên dưới, mỗi cái là 5 mũi móc đơn, là tổng cộng các bạn sẽ làm là 4 cái 5 mũi móc đơn nha. Rồi 5 nè, 4 cái 5 mũi móc đơn. Đây các bạn sẽ làm ở cái điểm này điểm này. Vậy là bên đây là hai cái 5 mũi móc đơn, bên đây hai cái 5 mũi móc đơn, ở đây là hai cái 4 mũi móc đơn, một cái 6 mũi móc đơn. Rồi các bạn sẽ làm đi, rồi chúng ta sẽ gáp nó vô. Ví dụ như ở điểm này thì các bạn sẽ gáp nó vô ở chính giữa này nè, ở vị trí này nè, đưa cái này vô rồi đưa nó vô phía trong rồi giấu phần len thôi, để cái này ở đây giống như là 3 sọc á các bạn. Rồi ba sọc thẳng nha, ở dưới đây là 2 sọc ngang, bên đây là 2 sọc ngang. Khi các bạn xỏ cái phần mấy cái gâu này nè vô ở phía bên trong á, thì nó có hai cái cọng mà, cho nên là các bạn sẽ cột hai cái cọng nó lại. Ví dụ như mình ở đây nè, mình sẽ cột hai cọng này lại, xong rồi mình sẽ cắt len ha, rồi mình sẽ chấm cái phần keo keo rồi mình sẽ dán những cái còn lại. Rồi xong rồi các bạn quay ra đem mấy cái này nè, các bạn cứ lộn lộn lên như thế này nè, để các bạn làm thôi ha nè, đừng có sợ nó hư cái phơm túi gì chứ. Các bạn cứ làm như vậy đi, rồi mình sẽ điều chỉnh cái phơm lại như thế này. Khi mà các bạn cột xong ở phía bên trong và dán xong rồi á, các bạn sẽ đi ra phía bên ngoài nè, chấm một ít keo ở phía dưới, rồi các bạn sẽ dán thêm cho mình nữa ha, để nó cố định lại cái phần những cái gâu này luôn nha. Nè, mình dán lại hết rồi nè các bạn, nó không có bị chạy tới chạy lui á. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần lỗ tai mèo nha. Lỗ tai mèo á, thì nó cũng đơn giản à. Các bạn sẽ lấy cái phần màu hồng ra, chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn nha. Các bạn sẽ đưa kim móc vào, kéo cái sợi này qua, móc lên một mũi móc xích, và chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này hai mũi móc đơn nha. Kéo cái vòng tròn cho nó khít lại và móc lên một mũi móc xích, xoay qua bên đây. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên này, móc hai mũi móc đơn cùng một chân. Chân thứ hai các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, rồi móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc này lại. Chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, chân thứ hai một mũi móc đơn, chân thứ ba là hai mũi móc đơn cùng một chân. Móc lên một mũi móc xích để móc hai móc thứ tư, quay qua, và chúng ta sẽ móc hai mũi móc đơn cùng một chân ở chân đầu tiên. 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân là một mũi móc đơn. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược lại để móc hai móc thứ 5. 4 chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc 4 mũi móc đơn nha. Chân móc cuối cùng này chúng ta sẽ móc hai mũi móc đơn cùng một chân. Rồi móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt sợi. Chúng ta sẽ làm tổng cộng 4 cái mảnh như thế này nè, nhưng mà các bạn sẽ chú ý cho mình, nó sẽ có một cái đường thẳng như vậy và một cái đường hình như vậy, giống như là một cái tam giác vậy đó. Khi mà các bạn nối cái tai mèo phía bên trái thì chúng ta sẽ quay như thế này ha, giống như cái tam giác nó là như thế này. Rồi ha, hai cái mảnh màu hồng chúng ta sẽ ghép lại để cho nó có cái độ cứng như thế này nè các bạn, nó không có bị ỉu ỉu á. Khi mà chúng ta đeo chéo đeo thì có lỡ đụng nó cũng không có bị hư cái phơm tai mèo này. Thì chúng ta sẽ ghép hai cái phần lỗ tai này nè vô chung với nhau. Đây ví dụ như ở đây nè, đây các bạn sẽ ghép nó vô chung, là cái bề này là cái bề hình tam giác như thế này ha. Còn khi mà gáp cái lỗ tai bên phải á, thì các bạn sẽ xoay nó qua như thế này ha, sẽ xoay nó qua như thế này để chúng ta sẽ nối cái
cái sợi này nè, viền lại cho nó đúng nha. Khi mà làm cái tay bên trái á, thì các bạn sẽ viền từ cái điểm cắt len này qua tới cái điểm cuối bên đây. Khi làm cái tay bên phải thì các bạn sẽ quay qua như thế này, viền từ cái chỗ đầu hàng này nè cho tới bên đây để mình gắp qua bên đây ha. Rồi như vậy thì các bạn sẽ làm cho mình 4 cái màu hồng như thế này, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn gắp lại nha. Thì mình đã làm xong cái tay phía bên trái rồi, cho nên là bây giờ mình sẽ làm cái tay phía bên phải, và mình sẽ viền cái chỗ mà không có len gì hết này ha. Cái này nè, mình sẽ viền từ cái đoạn này nha. Rồi các bạn sẽ kéo cái sợi này qua, móc lên cho mình một mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này nè, một mũi móc đơn. Rồi chân thứ hai tiếp theo bên đây, các bạn sẽ đâm kim xuyên qua hai cái màu hồng như thế này luôn ha, và móc hai mũi móc đơn cùng một chân. Chân tiếp theo nè, các bạn lại móc hai mũi móc đơn cùng một chân. Chân kế tiếp này nè, hai mũi móc đơn cùng một chân. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân ở chính giữa này, chính giữa này luôn ha, ba mũi móc đơn cùng một chân. Rồi qua phía bên này nè, cái ngay điểm này ha, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Rồi cái chân móc phía bên đây, các bạn lại móc là hai mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp theo ở dưới chân phía dưới này nè, chúng ta lại móc là hai mũi móc đơn cùng một chân nữa nha. Tiếp theo cái chân ở phía dưới này, các bạn sẽ móc là hai mũi móc đơn cùng một chân, nẹp cái phần sợi thừa luôn nè. Rồi cái chân móc cuối cùng này, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi móc đơn thôi, và móc lên một mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ cắt ra một cái đoạn sợi dài để mà chúng ta khâu cái phần lỗ tai. Rồi ở phía sau này các bạn sẽ cắt bỏ hết nha. Xong rồi lấy cái hột què cắt, các bạn sẽ hơ nó. Rồi hãy cho nó dính lại, vậy là xong rồi đó. Chúng ta sẽ làm hai cái. Rồi giờ chúng ta sẽ có là một nè, một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, 7 chân ha, thì chúng ta sẽ đếm ở đây cũng 7 chân nè. 1 2 3 4 5 6 7, vậy là ngay cái chân này nha. Ngay chân này thì chúng ta sẽ đâm kim và cho nó thêm nhích lên một chân đi, có gì mình sẽ dàn cái chân kia qua, may cho nó đủ bên đây luôn ha, cho nó qua bên đây luôn. Rồi đâm kim vào cái chân đầu tiên này. Và các bạn sẽ đâm kim lại thêm lần nữa ở chân đầu tiên này đi các bạn. Rồi đâm kim qua cái chân thứ hai ha, và các bạn sẽ đâm kim trở ngược lên chân ở phía trên nè. Rồi đâm kim lên cái chân màu hồng á, rồi đâm kim trở ngược lên chân phía trên nè, chừa lại nửa nhánh ha, đâm kim ngay chính giữa thôi. Ở bên đây các bạn cũng khâu tương tự như vậy đó. Rồi đâm kim ngay cái chân cuối cùng này nè.
Rồi vậy là chúng ta đã khâu xong rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần chân mèo này ha. Chúng ta sẽ móc hai cái màu trắng như thế này. Rồi các bạn sẽ lấy len màu trắng ra nha. Chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt. Móc lên, mình móc kim 2 mm nha. Móc lên 4 mũi móc xích. 4 mũi móc xích này. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ ba. Móc một mũi móc đơn. Chân móc xích tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc xích cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây 3 mũi móc đơn cùng một chân. Và chúng ta xoay qua đây, móc ở cái chân móc kế bên này nè, một mũi móc đơn nha. Chân móc cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân. Để cho đủ 3 mũi móc đơn đó các bạn. Cộng với cái chân móc đầu tiên rồi đó ha. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Móc lên một mũi móc xích, móc hàng móc thứ hai, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân móc kế bên một mũi móc đơn. 3 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Chân móc bên cạnh này các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. 2 chân móc cuối cùng các bạn sẽ móc vào đây mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Móc hàng móc thứ ba, các bạn sẽ móc một mũi móc xích. Chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai, 2 mũi móc đơn cùng một chân. 2 chân móc tiếp theo mỗi chân là 2 mũi nửa kép nha. Mỗi chân là 2 mũi nửa kép. Chân móc bên cạnh này là một mũi một mũi móc đơn nha. Rồi 3 chân tiếp theo mỗi chân là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Móc xong 3 chân mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Thì chân kế bên này sẽ là một mũi móc đơn. 2 chân tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi nửa kép cùng một chân. Chân bên cạnh này là một mũi móc đơn. 2 chân cuối cùng các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân đầu tiên này. Các bạn sẽ cắt sợi, đâm kim, kéo xuống. Rồi bây giờ chúng ta đã có được một cái form như thế này ha. Phần nhọn nhất nè. Phần nhọn nhất chúng ta sẽ để lên phía trên này ha. Rồi, cái này mình tách hai sợi ra nha các bạn. Các bạn làm chung màu với cái phần gâu cũng được nữa. Nhưng mà ở đây mình muốn tạo cho nó cái điểm nhấn cho nên là mình đã tạo cái màu đậm hơn màu gâu một xíu nha. Bạn nào không không có thì chúng ta cứ làm cùng màu nâu với lại cái phần gâu là được rồi. Rồi bây giờ tạo hai cái móng. Cái này mình tách ra có hai sợi thôi à nha các bạn.
nè, có 2 sợi thôi nha. Rồi, làm cho mình một cái chân giống hệt như thế này nữa ha. Và chúng ta sẽ dán vô. Rồi các bạn sẽ giấu len hết rồi dán dán vô 2 bên này ha. Nè. Rồi dán ở hàng thứ 2 của cái phần đấy các bạn, dán 2 bên như thế này cho mình nha. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần nắp túi nha. Các bạn sẽ lấy cho mình 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ha. Rồi khi mà chúng ta đặt qua như thế này, rồi còn làm thêm hàng viền nào nữa thì chắc mình nghĩ là nó cũng được rồi ha. 15 16 luôn đi các bạn, 16 mũi móc xích nha. Và chúng ta sẽ móc 15 mũi móc đơn nha cho hàng móc đầu tiên này. Các bạn móc cho tới cuối hàng luôn. Và mình đã tạo được 15 mũi móc đơn rồi nè. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha, đâm kim vào chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn, sau đó móc lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 2 chân móc, móc vào chân kế tiếp một mũi móc đơn. Rồi chỗ này là mình gài cái phần nút này ha. Mình để chỉ có 2 mũi móc xích thôi à các bạn, tại vì mình sợ nó khi mà gài cái nó bị giãn ra, nên nếu mà bạn nào thấy nhỏ quá thì có thể là móc lên 3 mũi móc xích ờ, và bỏ qua 3 chân móc nha. Và bây giờ mình sẽ móc, đây là 2 mũi móc đơn này, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, móc lên một mũi móc xích. Và ở hàng này các bạn sẽ móc cho mình là 15 mũi móc đơn nha. Móc vào 2 chân móc mũi móc xích đó, 2 mũi móc đơn luôn là đủ 15 mũi đó các bạn. Một, hai, và chân cuối cùng đó là 3. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái ờ, móc xích ha. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc ở phía dưới này nè, móc một mũi móc đơn, đánh dấu lại cái chân móc mũi móc đơn đầu tiên này nha. Rồi chân bên cạnh này một mũi móc đơn, chân ở đầu hàng này các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Những cái chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc chân đầu hàng này các bạn cũng móc một mũi móc đơn thôi các bạn, nèm qua cái chân thứ hai nè, một mũi móc đơn luôn ha. Nói chung là mỗi chân là một mũi móc đơn đó. Và các bạn sẽ móc cho tới vòng qua đây, tới đây cũng vậy, rồi các bạn vòng qua đây, vòng qua đây, vòng tới cuối hàng này luôn nha. Rồi mình đã móc xong rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trục mũi vô chân đầu tiên này ha. Mà bây giờ mình khỏi trượt cũng được nữa, các bạn khoan hãy trượt ha. Chúng ta sẽ khâu đi cho nó dễ nha, khâu đi cho nó đẹp hơn á các bạn. Giờ chúng ta sẽ xỏ qua cái kim khâu nha. Các bạn sẽ đâm kim và cho mình ở ở đây nè, đâm kim qua ha, sau đó là đâm kim trở ngược lại
ở chính giữa chân móc cuối á. Rồi, chúng ta đã tạo được một cái chân móc giả rồi đó các bạn nè. Sau đó là các bạn sẽ giấu sợi thừa này nha. Rồi chúng ta sẽ cắt sợi. Rồi, kéo nó ra cho nó thẳng nha. Lúc đầu nó sẽ khó ấy một xíu nhưng mà nó có cái độ dẻ các bạn thì nó sẽ dễ hơn nha. Ở đây mà nó đã thấy ra đó, nó đã có cái lỗ rồi đó. Các bạn sẽ khâu cho mình cái phần nút ở đây nè, ngay điểm này ha. Qua đây, qua đây thì các bạn sẽ khâu cho mình ở ở phía bên đây nè cho nó chắc lại là được rồi. Rồi các bạn sẽ nối sợi vô rồi các bạn sẽ khâu, khâu hoặc là dán cũng được nữa, dán bằng keo nó cũng dính chắc nữa các bạn. Cái này các bạn sẽ cắt ra cái sợi này nè rồi các bạn sẽ khâu hoặc là dán nha. Bây giờ chúng ta sẽ để thử vô ha. Như mình nói từ đầu clip đó, các bạn nào mà móc cái tay móc nhỏ hơn mình á, móc kim 3 mm thì nó sẽ ổn hơn nha. Còn cái này mình làm thì nó sẽ dạng giống như là nó vừa xài luôn á các bạn. Nó vừa xài cũng không ấy nè, nó cũng còn dư. Mình móc ra thì nó cũng còn dư thế ha. Còn cái mà cái độ cao á, thì ờ, trên cái màn hình á, lúc mà ấy á, thì mình cũng cũng báo cho các bạn cái độ cao nè. Cái độ cao mình làm là 17 cm luôn, tới cái hàng 40 41 á. Thì các bạn nếu mà móc hàng tới hàng 40 mà chưa có vừa á, thì cứ móc thêm hàng thôi ha. Tại vì nó chủ yếu là vừa cái điện thoại của các bạn thôi. Rồi, xinh ghê các bạn nè. Giờ chúng ta sẽ làm hai cái phần quai nha. Làm ở đây nó cũng dư ra ở cái phần này. Này các bạn sẽ để gì đây? Ờ, móc ngang đây. Móc ở ngoài đây các bạn. Móc móc ở ngoài ha. Làm cái dây đeo chéo nữa là xong rồi đó. Cũng nhanh lẹ ha các bạn. Chứ cắt cái này mình thấy lâu nữa các bạn dán dán mắt dán luôn cho rồi. Ở cái phần quai đeo thì chúng ta sẽ làm sợi này cặp đôi nha. Cặp đôi thì các bạn cứ nè, cứ sổ cái sợi này ra thôi. Nó để lên cao cái nó sẽ tự động nó sổ cái sợi này xuống. Nó sổ sợi xuống nha. Rồi các bạn sẽ cắt ra rồi chập chập đôi thôi. Rồi các bạn sẽ chập đôi cộng sợi này lại và móc kim 3.5 ha. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái khoen này, khoen càng cua này ha. Các bạn sẽ kéo sợi qua móc lên một mũi xích, móc vào đây một mũi móc đơn, rồi một mũi dời như thế này nha. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, xoay qua đây, chúng ta sẽ đâm kim vào cái nửa cái nhánh này nè, nửa nhánh này ha, và đâm kim vào ở phần phía bên dưới này nè. Phía bên dưới này các bạn cũng tách ra hai nhánh này cho mình nha. Đó. Đâm kim vào đây, rồi các bạn sẽ kéo sợi qua hai nhánh đầu tiên trước. Rồi chúng ta có hai vòng sợi trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Rồi bây giờ nó xuất hiện cái nhánh này và cái nhánh phía dưới, chúng ta sẽ đâm kim xuyên qua hai nhánh này nha. Đâm kim xuyên qua nhánh này và nhánh ở phía bên dưới này. Rồi đâm kim xuyên qua như vậy, rồi kéo sợi qua hai nhánh đó. Rồi chúng ta có hai vòng sợi trên kim nè, các bạn kéo qua luôn. Rồi bây giờ ở phía trên đây xuất hiện một cái nhánh và một cái nhánh lớn ở phía dưới này nè. Các bạn sẽ xoay qua, kéo sợi qua hai nhánh đó nha.
Rồi có 2 vòng sợi trên kim mà kéo qua hết luôn. Bây giờ nó đã có xuất hiện 2 nhánh này rồi nè. Các bạn sẽ xoay qua và kéo sợi qua, kéo sợi qua 2 nhánh, 2 vòng len. Rồi đâm kim song song như thế này nha. Kéo sợi qua, đâm kim, kéo sợi qua. Cứ lần lượt như thế các bạn sẽ móc tới cái độ dài của cái phần dây đeo khoảng 100 cm nha. Tùy theo chiều cao, ai cao hơn thì móc 105, 110 gì đó tùy nha. Nhớ trừ hao độ giãn của len nữa. Độ giãn của len sợi mỗi móc này nè là khoảng từ 2 cho tới 4 cm đó các bạn. Mình đã móc xong cái độ dài 100 cm rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ quay qua đây, đâm kim vào chính giữa nha. Và đâm kim xuyên qua cái khoen này. Các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn nè và một mũi dời nha. Móc lên một mũi móc xích rồi chúng ta sẽ cắt sợi. Rồi cái này các bạn cứ giấu sợi vào phía bên trong mũi móc cho mình. Ở cái phần sợi này nè các bạn, ở bên đây nó bị lõm một một đoạn á. Bây giờ chúng ta sẽ khâu nó lại luôn nha. Nè, nó bị lõm cái đoạn này nè, thì chúng ta sẽ khâu nó lại cho nó đều luôn. Đó, như vậy là nó đã đều rồi đó các bạn. Rồi chúng ta sẽ giấu sợi thừa này vào phía bên trong mũi móc nha. Bên kia các bạn cũng sẽ giấu sợi tương tự luôn nha. Xong rồi cái các bạn sẽ rồi, bên đây giấu luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vô. Quá xá là xinh xắn luôn. Nãy mình quên đó các bạn, đáng lý ra là dán cái phần mặt mèo á, nó ở phía sau này nè. cái phần cái phần mà mình kết hàng á thì mình để ở phía này luôn, nhưng mà các bạn thấy nó cũng được mà đúng không? Không bị lộ ha. Mấy này mà kỹ kỹ xíu nha. Như mình á, tại vì mình lỡ dán rồi cho nên là mình làm luôn á, chứ không thôi là mình dán mình làm mặt sau nó dễ thương hơn. Trời ơi, sao xinh đẹp dữ luôn á các bạn ơi. Hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái túi điện thoại mèo này hết nha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận phía bên dưới ủng hộ Mimi và một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.